Lắp bộ đề lổ từ xa cho BT50 nhé. Đầu tiên là cái dây nguồn này. Dây nguồn thì anh em cắm rắc zin nhé. Cắm rắc zin luôn. Dây phụ kiện. Đầu tiên là dây hai dây xi nhan này, xanh sọc lâu, cái dây màu xanh nằm tận dưới bên cùng nhé. Anh em móc tận cùng đấy. Tiếp theo là dây chuột, nghĩa là cụm rắc ngoài cùng này sẽ là thứ hai nhé. Cụm rắc bên trong thứ hai sẽ có cái dây màu xanh nhé, dây lẻ loi đập một mình một chỗ ấy, thì anh em cắt đôi ra, cắt đôi ở đây sẽ ra hai đầu dây nhé. Thì cái dây của bộ đề lổ đấy, nó là hai dây chuột này, thì anh em trụng chung vào, thì anh em đấu vào một đầu dây cắt. Tiếp theo chính là dây cam nhé, cam không dọc, thì anh em sẽ đấu vào đầu dây còn lại cắt ra. Ok, còn dây vàng dọc đen này thì anh em sẽ đấu vào ra mát nhé. Còn dây phanh ấy, dây phanh nó sẽ làm tận dưới này, sẽ dây màu lâu sọc trắng nhá. Lâu sọc trắng sẽ là dây chân phanh. Con này anh em sẽ phải cuộn từ nhé, cuộn từ ấy, nó nhận. Và trong trường hợp mà anh em lắp lên hết rồi, nó không nhận chìa, ấn nút này nó không nên điện ấy, thì anh em phải học lại chìa nhé. Ở đây nó có nút reset này, anh em học lại là ok.